Hello mọi người, hôm nay Diễm giới thiệu với mọi người món bánh tiêu nha. Thì bánh tiêu á, làm á, không có khó, nhưng mà mình làm bánh tiêu làm sao á mà lúc mình chiên xong rồi cái bánh tiêu ở trong á nó phồng, nó xốp lên như vậy nè, nó giòn giòn ở ngoài, ở trong thì cái ruột nó mềm, nó dai, ăn á, ngọt, không có ngọt lắm, mặn mặn ha, và thơm nữa. Thì bây giờ mời mọi người vô bếp cùng làm món bánh tiêu với Diễm nha. Đầu tiên á, là cái phần nước ha, thì Diễm có 220g nước ha, không có cần nước ấm hoặc là nước thật lạnh ha, nước bình thường là được nha. Sau đó Diễm cho vô 1 muỗng cà phê đường. Rồi ở đây Diễm có men nở khô nè, mọi người nếu mà có mua được men nở ngọt á, thì sử dụng men nở ngọt nha. Mình sẽ cho vô 2 muỗng cà phê đầy men nở ha. Rồi mình khuấy lên cho đều nha. Mình để ở đó khoảng 5 tới 10 phút là được ha. Mình để men ở đây rồi mình đi chuẩn bị cái phần bột nha. Bột thì Diễm sử dụng bột mì đa dụng ha, cái lượng protein của cái bột mì này là 11g nha. Mọi người sử dụng bột mì số 11 hoặc số 13 đều được ha, nếu ở Việt Nam. Rồi Diễm sẽ cho vô 1/2 muỗng cà phê muối ha, có tí xíu muối như vậy thì cái bánh của mình nó mặn, nó đậm đà, nó ngon. Rồi Diễm có 10g bột sữa nha, mọi người nên cho cái bột sữa này vô thì cái bánh tiêu của mình nó rất là thơm. Diễm có 80g đường ha, mình cho vô trong bột luôn. Rồi mình trộn lên cho thật là đều nha, cho phần bột, phần đường, phần bột sữa, phần muối nó đều với nhau. Rồi mình lấy phần nước men mình cho vào ha. Thì đây là cái phần nước men Diễm để được khoảng 7 phút nè, thì mọi người thấy men nó cũng bắt đầu nó hoạt động rồi ha, có mấy cái nó đã nổi lên như vậy rồi. Mình cho vô trong bột luôn ha, mình không có cần phải đợi cho men nó nổi lên hết trên mặt đâu nha. Rồi mình dùng cái muỗng cũng được, hay là cái đồ giống như Diễm nè, mình khuấy lên cho bột nó đều với phần nước là được, không có cần nhồi hoặc là trộn lâu ha. Mình trộn lên cho đều là được. Rồi sau khi trộn đều á, mình sẽ lấy một cái màng bọc thực phẩm hoặc cái khăn cũng được ha. Mình đậy bột lại, mình để bột nghỉ 30 phút nha. Mình để bột nghỉ như vậy á, để cho cái sợi protein trong bột nó được nghỉ á. Mình không có cần phải nhồi cái bột nhiều ha. Đây là phần bột mà Diễm đã để nghỉ được khoảng 30 phút thì nó cũng đã bắt đầu nó nở lên tí xíu rồi ha. Cái này là Diễm để ở nhiệt độ bình thường nhà Diễm là 24 độ nha. Rồi sau đó mình sẽ dùng cái cây đánh bánh này nè, mình nhồi bột. Còn nếu mà mọi người có máy nhồi thì cho vô máy nhồi ha. Mình nên nhồi bằng máy nha, tại vì cái bột này yêu cầu của nó phải là rất là nhão ha. Diễm có 30g dầu ăn, mình cho vô trong bột nha. Sau khi mà bột lấy ra mình nhồi khoảng 1 phút rồi mình cho dầu ăn vào ha. Rồi mình đánh ở cái tốc độ trung bình ha, trong vòng khoảng 5 phút. Mình thấy dầu nó đều và cái bột nó giống như là nó hơi róc ra khỏi cái thao nhồi là được ha. Bánh tiêu thì cái bột của nó mình không cần phải nhồi lâu, nhưng mà cái lúc nhồi này là mình nhồi cho phần bột với phần dầu nó đều với nhau á. Cái bột Diễm lưu ý nó sẽ rất là nhão nha. Rồi bây giờ mình sẽ đem bột đi ủ ha. Thì Diễm ủ cái nhiệt độ bình thường 24 độ. Trong nhà Diễm thì Diễm ủ khoảng 2 tiếng tới 2 tiếng rưỡi ha. Còn nếu mà nóng hơn thì Diễm nghĩ sẽ nhanh hơn. Rồi trong lúc đó mình sẽ đi chuẩn bị một cái miếng giấy này, mình lót vô cái khuôn cái gì cũng được, đặng tí xíu nữa mình nặn bánh mình để lên. Rồi ở đây Diễm cũng có mè ha. Thì mè ở đây khoảng 50g nha, còn nếu mà thiếu thì mọi người cho thêm ha. Đó, đây là cái phần bột mà Diễm đã ủ được 2 tiếng ha. Mình chỉ cần ủ cho bột nó nở gấp đôi là được ha. Thì nếu mà nhiệt độ nóng hơn thì có thể ủ bột nhanh hơn, còn trong nhà nhiệt độ mát thì có thể ủ lâu hơn. Để Diễm đổ bột ra cho mọi người xem ha. Bột nó rất là nhão nha. Diễm lưu ý thì nhờ cái bột nhão này mà lúc mà mình chiên cái bánh xong, cái bánh nó sẽ nở phồng lên, nó rất là ngon ha. Ở trong thì cái phần bột nó sẽ dai.
mình cho bột áo nhiều nhiều tí xíu nha, tại vì cái bột nó nhão á. Mình cho bột ra rồi mình nhồi lại tí xíu cho bột nó bớt nhão ha. Nếu mà dính tay thì mọi người cứ thoa bột áo lên tay nha. Cái phần bột này á, Diễm sẽ chia ra được 16 cái bánh tiêu nhỏ ha. Còn nếu mà mọi người thích cái to hơn ấy, thì là khoảng 12 cái nha. Đó, mình cứ nhúng bột áo vô rồi mình nhồi lại cái cục bột cho nó ráo, nó khô tí xíu ha, rồi mình mới chia bột ra. Bột nhão á, thì Diễm nhắc mọi người là cứ sử dụng bột áo ha, không sao hết. Đối với cái bánh tiêu này á, thì cái mà quan trọng á, là ngay chỗ cái phần mà chiên nha. Chứ thật ra cái phần bột á, nó không có yêu cầu nhiều là mình phải nhồi đồ nhiều ha. Rồi bây giờ á, mình do sao miễn cho nó thành cái cục bột tròn tròn là được ha. Rồi mình mới lấy ra mình nhúng qua bên mè. Nhúng hai mặt như vậy thì mình để bột á, nó nghỉ tí xíu thì nó sẽ không có bị dính ha. Nếu mà dính tay thì mọi người cứ nhúng mấy cái đầu ngón tay á, vô bột ha. Rồi xoay nó như vậy nè. Rồi lại nhúng vô trong mè hai mặt nha. Diễm làm hết một lượt như vậy nè, rồi Diễm mới bắt đầu đi chiên ha. Đó, đây là 12 cái, còn 4 cái nữa ở bên kia tại không có đủ chỗ á, là Diễm đã chia xong rồi Diễm nhúng mè hai mặt ha. Rồi bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần dầu để mình chiên nha. Thì tại vì á, cái này Diễm chiên có 16 cái nên Diễm dùng cái nồi nhỏ này nè. Với lại có một mình Diễm làm á, nên Diễm sợ nếu mà chiên nhiều á, sợ mình trở bánh không kịp á, nên Diễm chỉ sử dụng cái nồi nhỏ ha. Mình sẽ bắt ở cái bật lửa ở cái nhiệt độ là trung bình thấp nha, để cho dầu nó nóng. Cái này là dầu nóng được 10 phút nè, mà Diễm cho đũa vô thì Diễm thấy dầu nó rất là nóng, như vậy là nóng lắm nè ha. Nên Diễm bây giờ Diễm phải bớt lửa lại tí xíu rồi Diễm mới bắt đầu chiên được. Tại vì nếu mà dầu nóng quá mình cho bánh tiêu vô là nó sẽ bị cháy liền nha, Diễm lưu ý ha. Chiên bánh tiêu là cái lửa nó thấp nhưng mà cũng không phải thật là thấp nha, mà là lửa trung bình thấp ha. Rồi mình cho miếng bột áo á, mình cho bánh ra, mình dùng cây cán bột mình cán cho nó dẹp xuống tí xíu ha, là mình thả vô mình chiên liền nha. Thì bánh mình thấy nó nổi lên á, là mình dùng đũa mình trở qua trở lại như vậy nè, tức là khoảng 5 giây mỗi mặt ha. Thì cái bánh tiêu này á, Diễm chiên á, khoảng từ 2,5 phút tới 3 phút là Diễm thấy nó vàng á. Đó, mọi người nhìn kỹ giùm Diễm là cái lửa, cái dầu nó không có sôi nhiều ha. Diễm làm tiếp thêm một cái nữa nha. Mình không có cần cán cho mỏng lắm đâu ha, chỉ cần cán cho nó dẹp ra thôi, rồi mình bỏ vô trong chảo dầu mình chiên liền luôn. Mọi người quan sát kỹ giùm Diễm nha, cái dầu mà lúc mình thả vô đó là như vậy ha. Tại vì Diễm quay phim cái này Diễm bấm cho nhanh á, nhưng mà lúc mà mình thả vô chắc cũng khoảng 5-6 giây cái bánh nó mới nổi lên ha. Rồi mình cứ chiên mỗi mặt khoảng 5-6 giây, mình trở qua mình trở lại khoảng 2-3 phút là bánh chín nha. Đó, vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh tiêu rồi, không có khó ha. Thì cái mà Diễm cần lưu ý mọi người nhất là cái bột bánh tiêu này nó sẽ nhão nha. Lúc nhão thì nó hơi khó tạo hình tí xíu, nhưng mà mọi người cứ nhúng tay vô bột áo á, rồi mình tạo tròn tròn rồi mình nhúng mè hai mặt ha. Chiên thì sẽ chiên dưới lửa trung bình thấp nha. Diễm xé ra thử cho mọi người xem ha. Ở trong ruột á, thì nó rỗng như vậy nè, cái lớp ngoài vỏ ngoài thì nó giòn, nó thơm, bánh thì nó ngọt dừa ha, rất là ngon. Diễm chúc mọi người thành công với món bánh tiêu này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ nhắn tin cho Diễm ha. Cảm ơn mọi người theo dõi video rất là nhiều. Tạm biệt mọi người, tạm biệt.